Chào mừng các bạn quay trở lại với Colombia. Hiện nay chúng ta đang ở thành phố Cartagena. Và để có được trải nghiệm ngày hôm nay thì chúng ta đã phải tạm rời thành phố rất là xinh đẹp này để tới một nơi. Và trải nghiệm hôm nay là trải nghiệm hứa hẹn rất thú vị và độc đáo. Và đây là cảng biển của thành phố Cartagena. Bây giờ chúng ta sẽ lên thuyền để ra một hòn đảo. Thuyền rất là đông người và chúng ta chuẩn bị lên đường. Trước mặt chúng ta là 2 tiếng đi thuyền lênh đênh trên biển như thế này. Và trước khi đi chúng ta sẽ ngắm thành phố Cartagena một chút từ phía biển. Bây giờ tàu mới bắt đầu đi chậm chậm thôi. Và chúng ta có dịp ngắm một góc thành phố Cartagena từ trên mặt biển. Một thành phố rất là hiện đại, đẹp. Không khác gì bất kỳ một thành phố hiện đại, thành phố lớn, một đô thị nào khác trên thế giới, ở những nước tiên tiến. Cartagena là một thành phố du lịch, do vậy mà các hoạt động du lịch trên biển cũng rất là phong phú và đa dạng. Và bây giờ con thuyền của chúng ta bắt đầu tăng tốc. Và sau 2 tiếng lênh đênh trên biển với tốc độ thuyền đi khá cao thì chúng ta cũng đã chuẩn bị tới cái hòn đảo chúng ta cần tới. Đằng xa các bạn đã thấy lấp ló cái hòn đảo đó rồi. Và như vậy chúng ta đã đến nơi và chào mừng các bạn đến với hòn đảo đặc biệt nhất thế giới. Và việc đầu tiên chúng ta sẽ vào khách sạn để check-in. Vì đây là hòn đảo rất đặc biệt, do vậy mà khách sạn này cũng rất là đặc biệt. Đặc biệt không chỉ bởi khách sạn này rất là đẹp, nằm ngay bên bờ biển. Các bạn có thể nhảy xuống tắm bất kỳ lúc nào. Mà đặc biệt ở chỗ nữa, đó là đây là khách sạn duy nhất ở trên hòn đảo này. Và đây là phòng của mình. Phòng cũng rất là đẹp. Phòng này có 2 giường, 2 tầng cho 2 khách ở. Và ngay bên cạnh ban công đây là biển, view tuyệt đẹp luôn. Một trong những khách sạn có view đẹp nhất mà mình đã từng ở, ngay trên biển luôn. Và khách sạn này hiện nay cũng chỉ có 2 khách duy nhất, trong đó mình là một trong số họ. Và các bạn có thể thoải mái vùng vẫy ở đây. Có rất nhiều trò chơi, có rất nhiều thứ để có thể giải trí. Và quan trọng nhất là ngay bên sau là biển tắm. Và chào mừng các bạn đến với một hòn đảo rất đặc biệt, đó là hòn đảo Santa Cruz de Islos. Và đây là hòn đảo có mật độ dân số lớn nhất thế giới. Đây là một hòn đảo nhân tạo và chưa được dựng lên trước năm 1860. Khi đó, những người đánh cá xung quanh đây đã dùng những vật dụng từ biển, ví dụ như là rong biển, vỏ sò, vỏ ốc, rác, những cái cây trôi nổi trên biển để dựng một nơi và làm chỗ trú ẩn để tránh bão trong thời gian đi đánh cá ngoài khơi. Và theo thời gian thì nó đã trở thành một hòn đảo nhỏ như chúng ta thấy ngày nay. Hòn đảo này chỉ bằng một sân bóng và diện tích của nó là 0,012 km vuông. Dân số ở đây là khoảng 1.200 người. Và điều đó đã khiến hòn đảo này trở thành hòn đảo có mật độ dân số đông nhất thế giới. Và như vậy nếu tính ra thì mật độ dân số ở đây là khoảng tầm gần 70.000 người trên một cây số vuông. Một con số thống kê rất là điên rồ và đáng kinh ngạc.
Do vậy, hôm nay chúng ta sẽ tới hòn đảo này để tìm hiểu và khám phá xem cuộc sống ở đây của người dân diễn ra như thế nào. Và người dân đây thiếu thốn đủ thứ, đặc biệt là nước. Các bạn thấy đây, ví dụ khách sạn của mình là chỉ được tắm từ 4 đến 6 giờ 40, khoảng tầm hơn 2 tiếng một chút, tại vì nước, mà không chỉ nước mà tất cả các cái loại thực phẩm khác đều được lấy từ các hòn đảo khác về. Và hòn đảo này dường như là một thế giới hoàn toàn khác so với những thành phố ở trong đất liền của Colombia. Các bạn thấy đây, ở đây rác rưởi rất là nhiều, môi trường vệ sinh cũng không được đảm bảo lắm, và sự nghèo đói ở đây rất là rõ. Ví dụ các cô gái này đang phải đặt vỏ chai để đi bán kiếm tiền. Và tổng cộng hòn đảo này chỉ có 4 đường phố duy nhất. Tất cả các đường phố đều thông qua với nhau. Các em bé này đang ngồi chơi, và hòn đảo có khoảng tầm gần 400 em bé. Và hơn 60% dân số của hòn đảo này là tuổi trẻ, là những người ở tuổi vị thành niên. Tuy nhiên cũng có một điểm khá giống với các thành phố khác của Colombia. Các bạn thấy đây là rất là lộng lẫy màu mè, về chỗ nào họ cũng vẽ những cái hình graffiti rất là đẹp, lộng lẫy bắt mắt. Chúng ta có thể thấy rõ là người dân đây cũng còn khá nghèo, và công việc của họ đây chủ yếu là đánh bắt cá để kiếm sống. Ngoài ra trong những năm gần đây, vì hòn đảo này đang nắm giữ danh hiệu là hòn đảo có mật độ dân số đông nhất thế giới, do vậy mà cũng thu hút sự chú ý của khách du lịch. Thế nên là thỉnh thoảng cũng có khách du lịch tới đây. Đường phố bị ngập lụt có vẻ là do nước lên, tại vì phố xá ở đây sẽ đâm thẳng ra bờ biển. Nếu mà có mưa hoặc là có nước lên là đường phố đây ngập như thế này đây. Đây đường phố và đâm thẳng ra biển. Biển cũng khá nhiều rác, mặc dù rất là trong. Đây là nhà của người dân. Một chút cái quang cảnh sinh hoạt của người dân ở đây. Người dân đây rất nghèo, nhưng mà nếu mà bạn hỏi thì không ai muốn rời hòn đảo này hết. Họ muốn sống ở đây. Đây chúng ta có thể thấy rõ từ những hình ảnh trên không này. Ví dụ đây là một con phố, và tổng cộng hòn đảo này chỉ có 4 con phố duy nhất, và một số cái ngõ nhỏ nhỏ nữa. Nhà cửa cũng không được khang trang lắm. Và trên hòn đảo này cũng không có nghĩa trang. Để chôn cất người quá cố thì họ phải mang người đó tới một hòn đảo khác để chôn cất. Đây, con phố này là đâm thẳng ra biển luôn. Chỗ nào cũng rất nhiều hình graffiti. Đây là một cửa hàng cũng rất là đơn giản. Bên trong cũng không có nhiều hàng hóa lắm, tại vì hàng hóa ở đây họ phải lấy từ đất liền về, và giá cả cũng đắt hơn một chút so với những nơi khác. Chỗ nào cũng rất nhiều hình graffiti. Có thể đây là một cái thứ không thể thiếu được ở bất kỳ đâu ở Colombia. Đây là hình cờ của các quốc gia. Và chúng ta đã tìm thấy một lá cờ rất là quen thuộc. Và trên hòn đảo này không hề có sự hiện diện của cảnh sát. Đơn giản là ở đây không hề có tội phạm. Người dân đây sống một cuộc sống rất là thanh bình, và không phải lo lắng đến các vấn đề, các tệ nạn xã hội liên quan đến trộm cắp. Lần đầu tiên trong cuộc hành trình ở Colombia, đi lại trong phố xá một cách thoải mái tự do, không phải lo sợ gì về bị cướp giật hay chấn lột cả. Ở đây các bạn có thể làm việc đó một cách thoải mái. Các em nhỏ này cũng đã phải đi câu cá để kiếm sống.
Như đã nói thì nghề chính của người dân ở đây chủ yếu là đánh bắt cá. Ngoài ra họ có sống một chút về nghề du lịch nữa. Thuyền đánh cá của người dân. Thuyền cũng khá hiện đại, có cả thuyền có động cơ. Trên hòn đảo này cũng có trường học và đây là trường học duy nhất ở trên hòn đảo này. Tuy nhiên trên hòn đảo này học sinh chỉ có thể học được đến lớp 10. Và nếu mà muốn học sâu hơn nữa thì là phải sang các hòn đảo khác hoặc là quay lại đất liền. Điện ở trên hòn đảo này cũng là một thứ rất là khan hiếm. Ví dụ đây là một cái khu phát điện cho toàn hòn đảo và trên đảo này mỗi ngày chỉ có vài tiếng có điện thôi. Do đó điện là một thứ vô cùng xa xỉ ở đây. Để hàng hóa, họ dùng thuyền họ đi lấy từ đất liền hoặc lấy từ các hòn đảo khác để mang về đây. Và ở đây là một nhà hàng. Và điều đặc biệt nữa là đây là nhà hàng duy nhất trên hòn đảo này. Chúng ta vào xem nhà hàng này bán món gì. Thịt bò. Trong này có cơm. Và một loại giống đỗ. Bây giờ chúng ta sẽ vào đây để thử cái món cơm ở trên hòn đảo này. 12.000. Quán này khá đơn giản, tuy nhiên trông cũng rất là sạch sẽ, không đến nỗi nào. Mời các bạn chiêm ngưỡng một lần nữa nhà hàng duy nhất trên hòn đảo này. Hòn đảo đặc biệt, hòn đảo có mật độ dân số đông nhất thế giới. Còn này còn cho thêm chuối nữa, chuối chiên. Câu hỏi là có thể ăn thêm thịt bò hoặc có thể ăn thịt gà. Mình chọn thịt bò. Như vậy đã có một bữa trưa. Nhà cửa của người dân ở đây, các bạn thấy đây vẫn rất là đơn giản và nghèo nàn. Bếp lúc họ nấu này cũng không được vệ sinh cho lắm. Ngay bên cạnh đó là biển, có thể nhảy xuống tắm bất kỳ lúc nào, rất là tiện. Để đi một vòng xung quanh cái đảo này thì các bạn chưa cần đến 10 phút. Nếu mà đi nhanh thì chắc là khoảng tầm 7 phút, 8 phút là có thể đi một vòng xung quanh cái hòn đảo này. Đúng là đây là một nơi rất là đặc biệt các bạn. Đây cái ngõ nối từ nhà này sang nhà khác hoặc từ phố này sang phố khác. Và cho đến phút này các bạn đã thấy điều gì đặc biệt trên con phố ở đây chưa? Ở đây không hề có bất kỳ một loại phương tiện giao thông nào hết. Không hề có xe máy, không có ô tô, không có một cái gì cả, xe đạp cũng không. Và người dân đi lại chủ yếu là bằng xe căng hải. Và nếu phải di chuyển từ chỗ này sang chỗ khác thì họ sẽ dùng xuồng. Một điều không tệ đối với môi trường đúng không ạ? Và không bao giờ phải lo ở đây xảy ra tai nạn giao thông. Và chúng ta ngắm lại một lần nữa cái cửa hàng bán đồ đạc cho người dân trên đảo này. Rất là đơn giản, không có nhiều loại hàng hóa lắm. Và đôi khi người dân người ta đi mua những thứ rất là nhỏ, đơn giản. Ví dụ thậm chí là nửa quả ớt và một chút cà chua, một chút gia vị, một chút tỏi. Agua, ¿dónde
Gracias. Và đây là một thứ duy nhất nữa trên hòn đảo này. Thì chúng ta sẽ vào xem ngay xem đây là cái gì. Đây là cái quầy bar duy nhất ở trên hòn đảo này. Trông khá là cũ kỹ. Đồ đạc, chai lọ cũng rất là cũ kỹ rồi. Và hiện nay cũng không có vị khách nào cả. Đây có vẻ là anh chàng pha đồ, pha chế đồ đây. Chai lọ rất là cũ. Cái cửa hàng bán mấy đồ lưu niệm. Trên này họ cũng treo vỏ chai bia đã sử dụng qua rồi để làm đồ trang trí. Bên này là bờ biển. Có một thứ ở đây mà rất là sẵn, đó là cái loại ốc này. Ốc ở đây rất là nhiều. Có vẻ như đây là một cái loại hải sản chính ở đây. Đây chúng ta đang thấy là họ chất rất là nhiều cái vỏ con ốc này ở xung quanh bên bờ biển đây. Họ dùng xong rồi họ vứt ngay trên bờ biển như thế này. Khắp nơi chỗ nào cũng có rất là nhiều. Đây nữa cả đống luôn. Có thể là những gia đình này là những gia đình làm nghề đánh bắt cá, do vậy mà họ khai thác được rất nhiều loại ốc như này về để bán. Vô cùng nhiều. Và loại ốc này là loại ốc khả năng là ăn rất là ngon. Thì chúng ta sẽ vào thăm cái khu ở này của một số gia đình. Chung là cũng rất là nghèo và cũ kỹ, đơn sơ. Có vẻ cô gái này là làm nghề đánh bắt cá và đang bán các loại ốc này. Không phải. Cô này cô đang làm gì đó với cái vỏ ốc này thôi, chứ cô không phải là người bán con ốc này. Para comida. Para comida, sí, comida. Có bảo là muốn mua thì phải ra chỗ đánh bắt cá, chứ không ở đây người ta không bán, cô ấy không bán. Một em bé rất kháu khỉnh và đáng yêu. Bên cạnh một bà mẹ trẻ đang ngồi đút cơm cho con ăn. Trẻ em ở đâu cũng vậy, cũng phải đút cơm. Và với được sự đồng ý của cô gái này, thì chúng ta vào thăm ngôi nhà của cô ấy xem nó giống như thế nào. Bên trong không có nhiều nội thất lắm, rất đơn giản. Bên này là khu bếp. Bên trong này là phòng ngủ của cả gia đình luôn. Chỉ có một gian duy nhất. Nói chung là cuộc sống rất là bình dị và đơn giản. Đây là một cái thuyền vừa để đánh bắt cá về. Các bạn thấy đây có rất nhiều ốc. Những con ốc nhỏ này người ta loại ra có thể để ăn. Còn những con ốc lớn họ đang lọc để bán. Con ốc rất là to và ngon. Và họ lọc một cách rất là điệu nghệ. Hai người hợp tác. Một người đập, sau đó một người khác thì dùng một giống như một con dao, rồi lôi cái ruột nó ra, như vậy đã xong. Trông rất là ngon, rất là to, ngon. Permiso, ¿quién le pidió? Para comida. Para tomar foto. Comida. Wow. Wow. Jane, no prueba, no. Grande. Con này rất là to. Trông rất là hấp dẫn nếu mà được nấu lên.
Wow. Wow. À đây họ đã có khách đến lấy rồi. Khách mua ngay tại trận. Ngoài ốc ra họ còn có rất nhiều tôm nữa. Tôm trông cũng rất hấp dẫn và ngon. Những loại hải sản tươi sống và đánh bắt từ biển về. Và trên hòn đảo này có tổng cộng khoảng tầm 90 ngôi nhà và hầu hết tất cả những người dân trên hòn đảo này đều có quan hệ họ hàng huyết thống với nhau. Và trên hòn đảo này, người dân chỉ mang đúng 6 họ. Đơn giản là từ bây giờ mình muốn thấy cờ Việt Nam có mặt ở những nơi xa xôi nhất, những nơi hẻo lánh nhất, những nơi đặc biệt nhất trên thế giới này để cho tất cả mọi người thấy rằng đã có người Việt Nam tới đây. Và mình tin chắc rằng các bạn cũng vậy thôi. Và cảm giác hòn đảo này là của một mình là có thật các bạn ạ. Ví dụ như ở đây chẳng hạn. Trên khách sạn này không có một ai hết. Một mình tha hồ vùng vẫy. Món ăn của người dân ở trên đảo này đó là súp cá. Trông rất hấp dẫn và ngon. Một bát rất là to. Súp cá nấu với nước dừa,